Tôi đã từng chứng kiến những anh chị đã phải bán nhiều ngôi nhà rồi đấy. Đấy, bởi vì thiếu hiểu biết và thiếu một cái lộ trình đi. Thì trong đầu tư nó cũng thế. Đấy, ví dụ như tôi nói câu chuyện lúc nãy là đi tìm ra được một bất động sản ấy, thì chúng ta cũng cần có nhiều nguồn thông tin để chúng ta đưa ra quyết định cuối cùng. Ở trong đầu tư chúng ta cũng cần phải có nhiều phương pháp khác nhau, để chúng ta nhiều chiến lược khác nhau để chúng ta tính ra được một vùng hội tụ kỹ thuật. Đấy. Nếu chúng ta chỉ dùng một cách thì tỷ lệ thành công nó rất là thấp. Nếu dùng hai cách, tỷ lệ thành công cao tăng lên. 3 cách tăng hơn nữa, 4 chiến lược tăng hơn nữa, và 5 chiến lược hay còn gọi là bắt đầu từ cái vùng đấy là vùng siêu hội tụ. Từ 5 chiến lược trở lên bắt đầu vào đạt đến ngưỡng siêu hội tụ. Thì lúc đấy là cái tỷ lệ thành công khẳng định luôn là trên 85%. Đấy. Nếu thời gian bạn làm đủ lâu, số chiến lược bạn làm đủ lớn thì tỷ lệ đấy luôn là trên 85%. Chứ bảo bây giờ vừa vào độ, tính toán xong, bạn vào độ 3 trường hợp, 15 trường hợp, bạn bảo ôi rồi, sai hết rồi. Không đủ, bạn phải làm đủ lâu, ví dụ như là hàng trăm chiến dịch đầu tư, hàng vài trăm, hàng nghìn chiến dịch đầu tư. Nếu như mỗi một tuần bạn làm ra một chiến dịch đầu tư, một năm của bạn mới có được 52 tuần, không đến 52, khoảng 45 tuần thôi. Còn những tuần bạn sẽ cần phải nghỉ ngơi, cần các công việc khác, thì một năm đâu đó khoảng 44, 45 tuần thôi. Nếu mỗi một tuần có một chiến lược đầu tư đúng thì một năm bạn mới có được đâu đó khoảng 45 chiến lược đầu tư, chiến dịch đầu tư. Thế vậy để đạt được 200 chiến dịch thì bạn đâu đó cần khoảng là gì? 4 năm. Đúng nào? Đấy. Cho nên là số lần chúng ta phải tính được cái số lần làm lặp lại thì nó mới ra được con số thống kê. Chứ bạn làm đâu có đúng 2 lần, 3 lần bạn bảo là phương pháp này sai rồi. Thì đúng là sai rồi, sai đúng với bạn nghĩ như nào thì nó thành như thế. Đúng không nào? Cho nên chúng ta cần phải học kỹ, luyện kỹ, làm nhiều. Cho nên là ở giai đoạn đầu của học đầu tư tài chính, bạn phải đi qua từng này bước. Đây, lại quay trở lại cái bước này. Đây, bạn phải qua từng này bước. Bạn làm công thì tôi viết tắt sang đây. Đây, tôi viết sang đây. Viết sang đây nhá. Viết sang đây. Đấy, nó có 4 cái cấp độ khi bắt đầu học đầu tư tài chính. Nó cũng y chang như làm những công việc khác. Ở đây là làm công thì thậm chí mới học bạn còn phải là ô sin ấy. Mới học về tài chính bạn còn là ô sin tài chính ấy. Thì cũng chưa được làm công nhân, cũng chưa được làm nhân viên văn phòng đâu. Thực sự nó là ô sin luôn. Đấy. Bạn phải đắm chìm ở trong cái thị trường này, vừa học vừa luyện. Có thể có cả hàng ngày các bạn phun thời gian luôn về nó luôn. Toàn bộ tâm trí của bạn choáng ngợp luôn ở trong cái thị trường này luôn. Có thể tận 10 mấy 20 tiếng luôn. 10 đến 20 tiếng một ngày là chuyện rất bình thường. Ô sin mà. Ô sin còn ngủ cả ở nhà chủ mà. Có được đi ra ngoài đâu. Đúng không? Full time, đúng không nhỉ? Full time mà. Đấy. Full time mà. Đấy. Xong bắt đầu đến giai đoạn sau, bắt đầu nâng level lên. Đấy, nâng level lên. Thì đến đoạn này là bắt đầu mới nâng level lên được đến công nhân tài chính. Đấy. Đến đoạn này mới lên được công nhân tài chính. Đấy. Lên đoạn này có cái level của mình lên đoạn này nó đỡ hơn một tí là gì? Là bắt đầu chủ động được rồi. Bắt đầu đến đoạn này bắt đầu dần chủ động. Đấy, dần chủ động từng bước. Đấy. Còn đoạn trên bị động hoàn toàn. Cái trên này là bị động hoàn toàn. Đến đây chủ động từng bước. Bắt đầu tự tính toán được hội tụ kỹ thuật. Tự mình nhận định được một vài cái trạng thái dễ, chủ động được từng bước. Xong rồi dần từng bên này bắt đầu tăng cái cường độ làm chủ lên. Đấy. Tăng cường độ làm chủ lên thì khi mà tăng được cường độ làm chủ lên thì cái thời gian các bạn sẽ giảm xuống. Không phải mất nhiều thời gian nữa. Và đến cấp độ thứ tư, thực sự đây bây giờ đến đoạn này bắt đầu mới là quãng đỉnh cao, là tự động hóa được. Đấy. Đến đoạn này là đoạn tự động hóa. Thì để đạt được cái đoạn tự động hóa này ấy, theo trải nghiệm của tôi thôi, còn mỗi người khác nhau nó sẽ khác nhau, thì ít bạn cũng phải từ 3 đến 5 năm trở ra. 3 đến 5 năm trở ra. Đấy. Học làm ô sin, học phát ra tiền ngay. Học nến cũng được, nến cũng ra tiền luôn. Lúc đấy bạn gì comment đầu chương trình ấy, học thầy xong là TP liên tục ấy. Đấy, làm ô sin mà. Bảo vào bếp nhặt rau phát được trả lương luôn.
Bảo ra vườn tưới cây, ra vườn tưới phát trả lương luôn, đúng không nào? Về tắm cho trẻ con, tắm phát trả tiền luôn, đúng không nào? Về trải đầu cho chủ, trải đầu phát có tiền luôn. Ô xin mà ra tiền quay. Đấy. Nhưng mà đến đoạn này, đến đoạn bắt đầu tự chủ từng bước thì bắt đầu vấn đề bắt đầu ập tới. Là có những đoạn tự chủ động được, thì có những đoạn vì ít trải nghiệm cho nên có những cái đúng và có những cái chưa đúng. Có những cái đúng và có những cái sai. Bởi vì nó là liên quan đến bài toán tự trải nghiệm. Và có những cái sai, ví dụ như là được học là thế này, đấu điện như thế này. Nhưng mà trong thực tiễn là cái đấu cái mạch đèn cầu thang nó khác với lý thuyết một tí. Đấu vào xong bật công tắc nó bụp phát cháy luôn. Đấy thì lúc đấy là SL là sai. Đấy. Khi mà vì phải tự trải nghiệm thì bắt đầu mới rút ra bài học được. Đúng nào? Thì sau khi cái số lần trải nghiệm thì bắt đầu mới dần từng bước một là ok, làm chủ được quy trình rồi. Đấy, nó phải thỏa mãn 1, 2, 3, 4, 5, 6 như thế này thì mới ngon này. Thì sau khi phân tích lên kế hoạch đầu tư xong, thời gian nhìn màn hình, thời gian ngắm nghía giảm xuống. Đấy. Chính vì vậy cho nên là nửa bên trái này, nửa bên trái này là vốn nhỏ thôi. Đấy, vốn càng nhỏ càng tốt. Để cho gì, nếu có sai số thì nó không bị trả giá lớn. Bởi vì đây là cái tiền này nhỏ để mình trải nghiệm, để mình mua trải nghiệm. Dại gì mang cả tỷ đi mua trải nghiệm, mà bản chất trải nghiệm nó vẫn dư như nhau. Nếu như bạn dùng độ khoảng 500-700 đô, 1.000 đô để trải nghiệm, nó cũng không khác gì trải nghiệm 1 tỷ cả. Bởi vì cái đoạn này nó như nhau, cái cấp độ nhận thức của đoạn này nó giống nhau. Cho nên là ở cái cấp độ đầu, đối với anh chị em catching hay club, giai đoạn đầu tôi bảo là giảm khối lượng xuống nhỏ thôi. Sau khi bắt đầu làm đến hết giai đoạn 1, hết sang giai đoạn 2 của club, bắt đầu đoạn này bắt đầu tăng lên. Tốt nghiệp club hết 1 năm đầu tiên, đoạn này bắt đầu ngon rồi đấy, bắt đầu checklist các thứ, mọi thứ ngon lành. Còn cái đoạn tự động hóa này thì bắt đầu ở cái đoạn sau khi tốt nghiệp club, có thể là 1-2 năm sau. Đấy, thì sẽ có những cái chiến lược để giúp chúng ta tự động hóa. Hay ở một cái lớp nào đấy tôi có chia sẻ là liên hoàn các kế hoạch. Đấy, liên hoàn các kế hoạch. Đấy là trong chiến lược vào thị trường. Còn nó còn liên hoàn các kế hoạch dùng vốn nữa. Đấy, thì lúc đấy bắt đầu mới đạt được cái trình này. Đấy, thì nó cũng không khác gì cái bên này hết ạ. Đây, nó cũng đi theo cái con đường như này. Đấy. Đấy thì tự động hóa này thì bắt đầu mới rảnh tay được. Tự động hóa không 100% đâu, nó chỉ là 80% thôi. Không thể 100% được, mình vẫn phải can thiệp 8-90% thôi. Nhưng cơ bản ấy là cái thời gian mình dùng cho nó ít lắm, không cần nhiều. Và hiệu suất tiền ra thì lại lớn. Đấy, tiền ra thì nó lại tăng. Đấy, cho nên là để chúng ta biết được cái bức tranh này với cái bức tranh bên này nó không khác gì nhau cả, nó giống nhau. Đấy, cho nên là chúng ta biết được là nếu như ở đây có anh chị em nào muốn định vị mình, tương lai mình trở thành nhà đầu tư tài chính, thì đây là cái lộ trình các bạn sẽ phải đi. Cho nên là ở cái đoạn đầu này vất lắm. Ô xin mới học việc nữa là càng vất. Đấy, đúng không nhỉ? Mọi thứ thay đổi, môi trường thay đổi, điều kiện làm việc thay đổi, tất tần tật thay đổi. Cho nên là mình cần phải làm chỗ này nó mạnh lên. Đấy, học chăm chỉ lên. Đấy, sau khi sang đoạn này bắt đầu chủ động được từng bước một, thì đoạn này bắt đầu là tự mình hạch toán. Ngon rồi đúng không? Tự ra chợ mua rau đúng không? Còn lúc đầu là gì? Mới đến là nhà chủ mang hết đồ về, chỉ có ở nhà làm theo công thức thôi. Đến đoạn này là tự động hạch toán tiền, đi chợ mua cái A, đi chợ mua cái B, chợ mua cái C. Hết nước mắm tự động đi mua, hết Vim, hết nước tự động đi mua. Bắt đầu từng bước. Thì bắt đầu trong quá trình tự động đi mua với gặp phải thằng nó bán đồ đẻo, đồ giả, bán đồ không ưng ý chủ. Bắt đầu về bị chủ nó quát cho thì bắt đầu mới khôn lên được. Thì dần dần bắt đầu mới làm chủ được. Đúng chưa? Cuộc sống mà có gì đâu. Đấy. Thế vậy là từng bước một như thế này đến đây bắt đầu mới ra tiền được. Chứ làm gì có một phát từ oxy này bục phát đến đây được luôn, làm gì có, chả chỗ nào có hết. Đấy. Cho nên là chúng ta phải trải nghiệm từng mấy bước thì mới ngon được, mới thành công bền vững được. Còn lại tất cả những anh chị em nào mà mới vào thị trường, mới ở giai đoạn ô xin tài chính, mà quẳng một đống tiền to vào để đầu tư ấy, thì đều phải trả giá đắt hết. Đấy, đều phải trả giá đắt hết. Còn nếu anh chị em nào mà cho rằng những cái chia sẻ của tôi mà nó không nhiều ý nghĩa thì anh chị cứ trải nghiệm đi. Trải nghiệm đi được biết. Tôi đã từng chứng kiến những anh chị đã phải bán nhiều ngôi nhà rồi đấy. Đấy, bởi vì thiếu hiểu biết và thiếu một cái lộ trình đi. Đấy, cho nên chúng ta cần phải làm nó rất là bài bản và có hệ thống. Thì lúc đấy chúng ta mới thành công bền vững được. Thì hội tụ kỹ thuật nó là như vậy. Đấy, hội tụ kỹ thuật nó là như vậy. Nó sẽ phải đi theo hai cái slide kia.
Đấy, được chưa nào? Có những người thì gộp luôn cái quá trình ô sin tài chính và công nhân tài chính, cũng như là gộp luôn là cái quá trình làm công và tự doanh. Có nghĩa là gì? Là mình vẫn làm ở một cái chỗ vị trí nào đấy được hưởng lương nhất định, cộng với lại vừa tự doanh, có nghĩa là cùng một lúc chạy hai vai. Ok, nếu như bạn đủ năng lượng. Đấy. Sau đó bắt đầu mới nâng lên là từng bước làm chủ trong cái quá trình đầu tư. Ok, rất là tốt. Đấy, nhưng để mà làm được đỉnh cao thì chắc cũng phải tầm 3 năm trở ra, đến 5 năm trở ra mới làm được đỉnh cao. Đấy. Đấy thì nó là hội tụ đấy. Tất cả những vậy nó là hội tụ kỹ thuật đấy. Chứ có cái gì đỉnh cao siêu đâu. Thì tất cả sau khi mà tôi trải nghiệm ở trong cuộc sống của tôi, trong cái công việc kinh doanh từ lúc bắt đầu đến bây giờ, từ trong những thương vụ đầu tư đến bây giờ, từ trong mọi thứ, mình là thằng nhà quê ra thành phố, làm gì có cái gì đâu. Đường đi còn chẳng thuộc. Lúc bắt đầu ra Hà Nội đường đi còn không thuộc luôn anh chị. Đường đi còn không biết đường nào đi luôn. Đi lơ nga lơ ngơ, mấy lần công an bắt vì đi nhầm đường lạc lối. Đi vượt đèn, đi vào đường cấm. Đi vào cái chỗ đấy không được rẽ phải thì rẽ, không được rẽ trái thì rẽ. Ý, chứ biết làm sao được. Đấy là cái đoạn công nhân rồi đấy. Đoạn mà tự chủ ra đường đấy. Lúc mới lên đúng không? Mới lên Hà Nội đúng không? Có một ông anh, ông ở trên này 2 năm rồi, ông ấy chỉ là: em ạ, em muốn đi em phải có bản đồ. Lúc đấy làm gì có điện thoại, năm 9 mấy làm gì có điện thoại, có mua cho cái bản đồ Hà Nội. Ông lấy cái bút, ông vạch ra trục chính, trục chính, trục chính và trục chính. Ông vẽ cho 5 cái đường trục chính, lấy từ Hồ Gươm, đường Lê Duẩn, đường Kim Mã, đường trục Nguyễn Chí Thanh, trục Giảng Võ. Đấy, ông vạch cho 5 cái đường tóe lung tung. Đấy, đầu tiên em phải nhớ 5 cái trục này trước. Ok. Đấy, làm thế nào để nhớ? Mượn xe đạp, làm thế nào để nhớ? Đạp xe đạp thôi, thì ông ấy chủ động đúng không? Trải nghiệm đúng không? Đạp xe đạp thì có bị trả giá không? Có. Đạp xe đạp đi lung tung lạc đường, lúc điện thoại không có, hỏi mãi mới tìm được đường về. Đấy, đấy trả giá đấy còn gì nữa. Đấy là SL đấy. Đấy. Xong có những đoạn mà đi vào đường, đi sai đường, lại đạp vòng quay lại, hợp tốc một tay mới quay trở lại được. Xong đến cái level cao hơn đi xe máy thì trả giá kinh hơn, đi xe máy tuyết còi liên tục. Đấy. Đấy, bị tuyết còi nộp phạt liên tục. Đấy thì đấy nó là gì? Đến cái đoạn, giai đoạn đúng sai. Hết cái đoạn đấy thì bắt đầu mình thuộc rồi. Những con đường mình không cần nhớ hết, nhưng mình định vị được cái hướng mình phải đi, thế là ngon rồi. Đến đoạn là làm chủ dần từng bước. Và đến tự động hóa như bây giờ là gần như ma xó xỉnh nào cũng biết. Chỉ cần nổ địa chỉ đi. Ê bạn ơi, nổ địa chỉ đi. Như Vững ấy, bây giờ nổ địa chỉ phát 1 phút mốt phát camera đến nhà luôn. Đấy. Đấy gọi là thành ma xó rồi, kiểu bây giờ nó tự động hóa rồi. Thì nó để mà đạt được trình độ như thế thì nó phải mất dăm 3 năm, nhưng mà ít rồi, đùa đâu. Đấy, cuộc sống là như vậy, trong đầu tư nó cũng thế. Đấy.